Nhớ lời Phật thổ dạy rằng đời người chớp nhoáng như lần điện quang, thân người giả hợp rồi tan lao sao bọt nước mưa màng chim bao, nặng mang những nghiệp trần lao lăn quanh ba cội lao sao sao đường đờ xanh trong cõi vô thường, thì ai thoát khỏi con đường tử sanh? Bầu trời lòng lòng cao xanh, xoay mưa trở nắng tan thành gió hò mây. Mênh mông đất nước trời dài, còn đâu bể thắm luân đầy chiều mai. Kể từ vô thủy vị lai đến đời mạt pháp là ngày nay đây, biết bao tan xác rã thay, biết bao những năm mà loài mồ quăng. Phật xưa trưởng minh mạng nguyên còn phải niết bàn báo thân, tiên gia như lý đại quân đến ngày vô hình cùng tan tam hoàng ngũ đế thánh nhân, nào ai giữ được sắc thân đời đời. Phật tiên hiện thánh vật người, non sông biên đổi đất trời tiêu tan, tan nỗi cuộc thế ngỡ ngàng, não nùng chết khổ lỡ làng sống mà vui. Nếu bà hơi thở tắt rồi, mưa tuôn có lợp đất vùi nắng phơi, than ôi giấc mộng muôn đời, biết bao nhiêu khách đọa đài say vui. Hỡi ông ơi, hỡi hồn ơi, bao nhiêu nợ thế trả rồi thời thôi, rửa lòng cho sạch trần ai, rời câu dục lạc miếng mồi lợi danh, tránh xa cái cửa tử
sanh thoát nơi tham ái khỏi thành sân si. Bước vào trong cửa từ bi nương theo chân Phật trở về liên bang. Khỏi đường sống chết xoay lăn ơi, khỏi đường khổ thân khỏi thân tôi tình liên bang là nước hóa xanh. Có ao tám đức có sen năm màu ơi, có giường ngọc ơi, có mảnh châu ơi, có thành thất ơi bảo, có lầu thất ngà trăng sao thời thiên nhạc vờn rang ơi, màu sen chói loài mùi hương nực nồng. Tốt thay thế giới vạn rồng bay hàng bảo thọ chính trùng liên hoa. Đạo sư là Phật Di Đà, mình vàng rực rỡ chói lòa quang. Hằng ngày thuyết pháp rền vang, tiếp người niệm Phật dân đàn. Thiện duyên ơi hồi ơi, hồn có linh thiên phát tâm niệm Phật mà nguyện vang sanh. Thành lòng Phật một nguyện lành, hoa sen rải đà nên danh tánh rồi căn lành. Lợi phúc vung bồi nương thuyền lục mây đổ mãi hồi hương quang. Mãn duyên sen nở một tòa rương hồn, có Phật Di Đà phong quang. Rước về đến cảnh lạc ban, sống lâu